9 lưu ý sau đây sẽ giúp bạn đặt được chỗ ở với giá rẻ, thậm chí miễn phí, khiến chuyến khám phá đất nước mặt trời mọc xa xỉ trở nên thân thiện với ví tiền hơn. Minwoko. Minwoko là nhà nghỉ theo phong cách Nhật Bản do các gia đình điều hành, khác với Ryokan, nhà trọ truyền thống Nhật Bản và thường đắt hơn. Minwoko cung cấp các phòng ngủ kiểu ESE Nhật với giường nệm, tủ quần áo và tiện nghi tối giản. Giá thông thường cho Minwoko dao động mùng 1 tháng 2 triệu đồng mỗi người mỗi đêm, bao gồm bữa tối và bữa sáng kiểu gia đình. Số tiền bạn phải trả cho một lần lưu trú ở Minwoko rất đáng giá, đặc biệt là các bữa ăn nấu tại nhà và thực sự đậm chất Nhật. Ảnh Japan Guide. Phòng tắm công cộng. Bạn có thể tìm thấy suối nước nóng Nhật Bản, onsen, trên khắp đất nước. Một số nhà tắm công cộng thậm chí còn cung cấp chỗ ở qua đêm như ở Hàn Quốc. Mức giá bạn phải trả thấp nhất là khoảng hơn 300 đồng mỗi đêm. Với chi phí rẻ như vậy, bạn vừa có chỗ ở qua đêm vừa trải nghiệm ngâm mình thư thái trong suối nước nóng. Vì không phải tất cả onsen đều có dịch vụ qua đêm nên bạn cần tìm kiếm các địa chỉ phù hợp trước. Ảnh Bohitok MT Fuji Hotel Samuti Sekura. Làm việc để qua đêm miễn phí. Một số hotel ở Nhật cung cấp tùy chọn ở lại miễn phí cho khách. Ngược lại, bạn cần làm việc giúp đỡ họ vài giờ mỗi ngày. Đây cũng là cơ hội hiếm có để đắm mình vào cuộc sống của người Nhật vì bạn sẽ làm việc và sống như một dân địa phương. Hầu hết hotel này phục vụ khách du lịch, vì vậy bạn không phải lo lắng về rào cản ngôn ngữ nào khi làm việc ở đó. Bạn thậm chí có thể tận dụng cơ hội để cải thiện tiếng Nhật. Ảnh Opake. Tránh đám đông, đặc biệt trong mùa hoa anh đào. Người Nhật rất coi trọng ngày lễ quốc gia, nhất là khoảng thời gian năm mới hay tuần lễ vàng. Du lịch nội địa Nhật phổ biến, các khách sạn và nhà ở thường được đặt full phòng từ tháng trước và đẩy giá lên đáng kể. Tuy nhiên, du lịch trong mùa hoa anh đào không có nghĩa là chỗ ở luôn đắt tiền. Các khu vực ở Nhật Bản nở hoa vào những thời điểm khác nhau. Theo dõi dự báo hoa anh đào nở, từ đó, bạn lựa chọn điểm đến hợp lý và có thể tránh đám đông ở các khu vực nổi tiếng như Tokyo. Ảnh Richiran. Xem xét vị trí và thời gian lưu trú. Ở trung tâm thành phố hoặc gần ga tàu, bạn phải trả mức giá cao hơn để đổi lấy sự thuận tiện. Nhưng nếu không ngại đi bộ đến ga xe lửa, bạn hãy chọn chỗ ở cách xa thành phố một chút. Vừa có giá tốt hơn, bạn vừa có thể tận hưởng sự yên tĩnh. Mặc dù các hình thức lưu trú ở Nhật Bản khá hấp dẫn, song ở lại một nơi nhiều ngày thường có mức giá tốt hơn. Bạn cũng có thể lên kế hoạch du lịch vào giữa tuần để tiết kiệm hơn. Ảnh Open Forum. Lựa chọn các bữa ăn tiện lợi. Nhiều chỗ ở như Minwoko hay Ryokan cung cấp các bữa ăn, thậm chí là bàn ăn thịnh soạn. Tuy nhiên, bạn thường có thể điều chỉnh hay loại trừ theo mong muốn. Vì những bữa ăn này không chỉ bổ sung đáng kể chi phí mà bạn còn có thể bỏ lỡ cơ hội thử những điều mới. Một bữa sáng giá cả phải chăng tại một tiệm bánh Nhật Bản, bữa ăn bento hoặc ramen sẽ là lựa chọn làm cho trải nghiệm bữa sáng Nhật Bản thêm độc đáo, thú vị. Ảnh Umla. Du lịch qua đêm. Nếu bạn có kế hoạch du lịch vòng quanh Nhật Bản, chuyến tàu đêm sẽ giúp bạn tiết kiệm chi phí chỗ ở. Mặc dù hiện nay ở Nhật không có nhiều chuyến tàu qua đêm và loại tàu này chạy chậm hơn đáng kể so với tàu cao tốc nhưng lại là phương thức vận chuyển rẻ. Mặt khác, bạn cũng có thể thuê xe hơi và thực hiện chuyến du lịch qua đêm để tiết kiệm thời gian và chi phí ăn ở. Ảnh Hang Sờ Dông Sơn. Chuyến tham quan ban đêm. Vì taxi và các phương tiện thuê tư nhân khác rất đắt đỏ ở Nhật Bản, người dân địa phương thường chọn ở lại muộn khi dịch vụ giao thông công cộng kết thúc.
Rất nhiều quán bar, điểm karaoke nổi tiếng, các nhà hàng ở Nhật mở cửa thâu đêm. Vì vậy, bạn có thể tận hưởng trải nghiệm riêng về đất nước Nhật Bản khi màn đêm buông xuống hoặc ít nhất là cho đến khi phương tiện giao thông công cộng bắt đầu chạy lại. Ảnh Japan Travel. Tránh các khoản phí bổ sung. Mặc dù thẻ tín dụng phổ biến ở Nhật Bản trong những năm gần đây, bạn vẫn thường phải thanh toán chỗ ở bằng tiền mặt, đặc biệt tại các nhà trọ truyền thống. Vì vậy, nếu không chuẩn bị đủ tiền mặt và phải rút từ ATM, có thể bạn sẽ bị tính phí giao dịch nước ngoài và các khoản phí rút tiền khác. Ảnh Backpacker Trai.